Dạ vâng, em chào các bác nhé. Thì ở video này em sẽ chia sẻ đến các bác một chiếc máy Betech xịn luôn nhá. Các bác không cẩn thận mua trên thị trường là Betech giả đấy nhá. Betech giả thì nó là máy một bo nha các bác nhá. Giá nó rẻ hơn nhiều các bác ạ. Đấy, như chiếc bên này Betech xịn luôn này. Đấy, vỏ nó chỉ dính ít xi măng này. Bác nào mà để em đẩy cái nó ra này. Bác nào mà kỹ tính thì về vệ sinh lại, còn bên em thì nhiều việc quá chẳng có thời gian. Nó chỉ dính tí ấy thôi. Đấy, thì chiếc này mới của nó khoảng 3 triệu 4, 3 triệu rưỡi nhá. 3 triệu 2, 3 triệu 3, 3 triệu 4, 3 triệu rưỡi tùy cơ sở bán. Đấy, chiếc này bây giờ em sẽ thanh lý cho bác nào nhanh tay giá 1 triệu 4. Đấy, máy mới điếc, ở trong mới điếc nha các bác nhá. Bên ngoài dính tí ấy thôi. Máy này thì Hàn que 302 cứ gọi là ới rồi ơi. Nha các bác nhá. Bác nào nhanh tay em sẽ để lại cho các bác giá 1 triệu 4 nhanh. Nha các bác nhá. Đấy, bây giờ em sẽ hàn thử cho các bác xem này. Đấy thì các bác nào mà có nhu cầu về máy cơ khí, máy điện tử, máy hàn điện tử, cắt điện tử thì các bác hãy liên hệ với em nhé. Các bác hãy đăng ký kênh để mà đăng ký kênh này, rồi là ấn vào chuông để mà tiện cập nhật những sản phẩm, những cái loại máy móc mới nhất từ bên em nhé. Đấy, bây giờ em sẽ hàn thử với cả que 302 này. Đây, que 302 này. Hàng đóng gửi anh em. Đây. Đơn giản đây này. Để dòng tầm 140. Máy này có thể kéo que 4 ly được nha mọi người nhá. Em để 150 này mà kéo que 32 lỏ này. Em đang kéo trên tấm sắt dày 10 ly nhưng mà hàn đi hàn lại không biết bao nhiêu lần rồi, bây giờ nó khả năng nó phải lên đến 15 20 ly. Đấy thì bác nào mà có nhu cầu về máy điện tử, cắt điện tử, linh kiện sửa chữa các loại máy hàn, máy cắt rồi là máy cơ khí thì các bác liên hệ với em nhé. Đấy, máy cực kỳ ngon, cực kỳ chất. Đấy, các bác hãy đăng ký kênh để mà tiện theo dõi những video tiếp theo về những cái sản phẩm mà bên em cung cấp đến các bác nhé. Đấy, bác nào nhanh tay em sẽ để lại cho các bác giá 1 triệu 4. Bẩn tí bên ngoài nên bên trong ấy mới đét đèn đẹp. Mới của nó bây giờ hơn 3 triệu nhé các bác nhé. Em chào các bác nhé. Bác nào có nhu cầu nhanh tay nhé các bác nhé. Các bác hãy đăng ký kênh để mà cập nhật video sớm nhất nha các bác nhé. Em chào các bác.